Xin chào mọi người, mình là Tiến đến từ Phobisot và trong buổi hôm nay mình sẽ chia sẻ về quá trình mà mình thực hiện và cover nên một khung cảnh mà mình đang có ở đây. Và trong video lần này, quá trình thực hiện sẽ được mình chia làm 4 giai đoạn. Và giai đoạn đầu tiên là modeling. Đây cũng là giai đoạn mà nó sẽ chiếm nhiều thời gian nhất trong một cái view cover của mình. Ở ban đầu thì tất cả mọi thứ đều được phác thảo lên từ những khối hình học thô thôi, những khối box hoặc là những cái tấm plane. Việc này nó sẽ giúp cho mọi người có thể xây dựng được một cái nhìn tổng quát về cái vị trí của những cái building với nhau, về tỷ lệ, và từ đó chúng ta sẽ có thể thấy ra được những cái khu vực, những cái bề mặt nào quan trọng để mình có thể đắp thêm những cái chi tiết lên trên đấy. Thì riêng trong khung cảnh cover lần này thì gần như 90% cái khối lượng model đều là do mình tự xây dựng nên cả. Nên việc mà mọi người có thể phân chia ra những cái khu vực quan trọng ngay từ đầu, nó sẽ giúp cho chính bản thân của mọi người có thể quản lý được cái khối lượng model trong khung cảnh này của mình nó được tốt hơn. Giai đoạn thứ hai là về ánh sáng.
Thì ở trong project này nguồn ánh sáng chính mà mình sử dụng cho khung cảnh là HDRI. Và ngoài 3 cái block công trình chính ra thì xung quanh mình còn hỗ trợ thêm những cái block công trình phụ nữa. Thì ngoài việc cản lại ánh sáng thì nó sẽ giúp cho việc nảy bật về GI trong khung cảnh của mọi người sẽ được tốt hơn. Thì riêng với giai đoạn tái ánh sáng này thì tất cả những cái chất liệu trong khung cảnh mình sẽ đều set ở một cái màu trắng Và mình có thể thấy được trọn vẹn cái màu sắc ánh sáng tác động vào trong cái khung cảnh này nó trông như thế nào, và không bị ảnh hưởng bởi những cái chất liệu nó chưa được hoàn thiện ở cái bước này của chúng ta. Và bên cạnh đó nó sẽ giúp cho mọi người có thể thấy được về hình khối, về contrast của những cái object mà mọi người đã thực hiện ở cái bước modeling, nó sẽ trông như thế nào khi mà có ánh sáng tác động vào. Giai đoạn thứ ba là về chất liệu. Thì ở trong giai đoạn này mình sẽ có 4 cái nhóm chất liệu chính được setup vào trong khung cảnh này. Vật liệu về tường gạch cho những cái khối building của chúng ta ở đây, vật liệu về kính, glass, về mặt đường, và cuối cùng là những cái chất liệu kim loại trong khung cảnh này cho lan can và những ngọn đèn đường của mình. Ngoài ra mình còn sử dụng thêm một nhóm chất liệu về sương mù nữa, thì mà khi kết hợp với ánh sáng nó sẽ tạo ra một cái bầu không khí rất là mờ ảo cho cái khung cảnh của mọi người. Và giai đoạn cuối cùng, giai đoạn thứ tư là post production, và mình sẽ thường sử dụng Photoshop cho giai đoạn hậu kỳ này. Với Photoshop thì mình sẽ hay dùng để mà tăng thêm về tương phản cũng như là cân bằng lại những cái nguồn sáng trong khung cảnh này của chúng ta.
Và đó là tất cả những gì mà mình sẽ gửi đến cho mọi người trong video lần này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video lần sau.